Em ơi, em ơi, em ơi, em ơi. Dạ. Dạ. Lần trước á, là anh có ghé hết á, mua một chai nhớt, không biết là nhớt lần trước anh dùng là nhớt gì em ha? Vâng ạ, lúc trước là ăn sùng nhất rồi Honda. Rồi Honda hả em? Vâng, rồi Honda. Mà như chai nhớt ga là mình lấy loại nhớt nào em ha? Nhất ra đây á. Đấy. Giá bao nhiêu em? Anh cho em xin 122.000 nhé. 122.000. Rồi, anh gửi em 130 khỏi thối nha. Em cứ giữ lại cái số tiền thừa đó để trang trải cuộc sống em à. Ok, cảm ơn anh, cảm ơn. Cũng không dễ đâu em. Cái đó là coi như là quà gặp mặt của mình đi ha. Sẵn em cho anh số điện thoại giống như món quà đi em. Không Không gì vội vàng hết em, từ từ em. Rồi em đọc đi em. không cho đấy anh ạ. Ok giới.